Ở video trước, 5 phút thôi đã so sánh về kinh tế và lực lượng quân sự giữa Armenia và Azerbaijan. Trong video lần này, chúng ta sẽ tìm hiểu vì sao hai quốc gia này thường xuyên xảy ra xung đột. Ngày 27 tháng 9, xung đột bùng phát dữ dội tại khu vực Nagorno-Karabakh. Đây là cuộc đối đầu giữa hai quốc gia cận đông là Azerbaijan, được công nhận chủ quyền đối với Nagorno-Karabakh, và Armenia, hậu thuẫn chính quyền ly khai ở Nagorno-Karabakh. Tuy nhiên, đây không phải lần đầu tiên người Armenia và người Azerbaijan đối đầu ở Nagorno-Karabakh. Cuộc xung đột tại vùng lãnh thổ ly khai này là hệ quả dai dẳng của những xáo trộn và bất ổn trong lịch sử. Hai quốc gia này đã là đối thủ của nhau kể từ khi thành lập cách đây một thế kỷ. Bất chấp các thỏa thuận ngừng bắn, xung đột về tranh chấp lãnh thổ ở khu vực này vẫn kéo dài. Vậy tại sao Armenia và Azerbaijan lại ghét nhau? Thực sự, cả hai nước này đã từng là một phần của một quốc gia rộng lớn hơn, là Cộng hòa Liên bang Dân chủ Ngoại Cáp. Quốc gia này chỉ tồn tại 2 tháng sau khi thành lập. Nguyên nhân chính dẫn đến sự sụp đổ này là do sự tranh giành lợi ích dân tộc, lợi ích quốc gia và sự đối đầu với Thổ Nhĩ Kỳ trong chiến tranh thế giới thứ nhất. Sau Thế chiến thứ nhất, tháng 4 năm 1918, Cộng hòa Liên bang Dân chủ Ngoại Cáp bị chia cắt thành 3 quốc gia nhỏ là Georgia, Armenia và Azerbaijan ngày nay. Cả 3 quốc gia này đều được hợp nhất vào Liên Xô. Tại Azerbaijan, Liên Xô đã thành lập một khu vực tự trị dành cho dân tộc người Armenia, được gọi là khu vực tự trị Nagorno-Karabakh. Một số nhà sử học đã suy đoán rằng Iosif Vissarionovich Stalin, lúc đó là lãnh đạo tối cao của Liên bang Xô Viết, đã cố tình thành lập khu tự trị này trong Azerbaijan để xoa dịu Thổ Nhĩ Kỳ, thời đó là đế quốc Ottoman, với hy vọng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đi theo hướng chủ nghĩa xã hội. Tuy nhiên, phần lớn các chuyên gia cho rằng quyết định này là một phần của sự phân chia và cai trị chiến lược để đảm bảo sự hợp tác giữa Armenia với Liên Xô trở nên khăng khít hơn. Ngày nay vùng Nagorno-Karabakh vẫn là một lãnh thổ có nhiều tranh chấp và là mấu chốt của những cuộc xung đột giữa Armenia và Azerbaijan. Trong suốt thế kỷ 20, vùng Nagorno-Karabakh đã thực hiện một số nỗ lực để thống nhất với Armenia, vì dân số của vùng này đa số là người Armenia. Điển hình là cuộc bỏ phiếu ủng hộ việc gia nhập Armenia của Nghị viện Nagorno-Karabakh ngày 20 tháng 2 năm 1988, khi Liên Xô đang trên đà suy yếu vào cuối những năm 1980. Và cuộc trưng cầu dân Ý sáp nhập Nagorno-Karabakh với Armenia đã diễn ra vào ngày 10 tháng 12 năm 1991 dưới sự giám sát của các tổ chức quốc tế và đại diện truyền thông. Kết quả có tới 99,89% số phiếu ủng hộ. Tuy nhiên, Azerbaijan đã nhanh chóng bác bỏ nó, dẫn đến cuộc chiến kéo dài 6 năm giữa hai quốc gia, từ năm 1988 đến năm 1994, khiến hàng trăm nghìn người Armenia đã chạy trốn khỏi Azerbaijan và ngược lại. Ước tính trong cuộc chiến trên, có khoảng 30.000 sinh mạng đã thiệt mạng ở cả hai phía. Đến năm 1994, Armenia đã giành quyền kiểm soát Nagorno-Karabakh và các vùng lân cận, khiến Azerbaijan mất quyền kiểm soát 15% lãnh thổ. Sau lệnh ngừng bắn do Liên bang Nga làm trung gian, năm 1994, chiến tranh chính thức kết thúc và vùng Nagorno-Karabakh tuyên bố độc lập. Nhưng bất chấp các thỏa thuận khi đó, các cuộc xung đột lẻ tẻ vẫn tiếp diễn, điển hình là vụ xung đột năm 2016, còn được gọi là chiến tranh 4 ngày, khiến khoảng 400 người Armenia đã thiệt mạng và lực lượng của Azerbaijan cũng chịu thương vong tương đương. Hay gần đây nhất là cuộc đụng độ vào cuối tháng 9 vừa qua, và vẫn đang tiếp tục diễn ra. Ngày nay, vùng Nagorno-Karabakh vẫn nằm dưới sự kiểm soát của quân ly khai người Armenia, khu vực này tương đối nhỏ, và là nơi sinh sống của khoảng 150.000 người, song phần lớn dân cư là người Armenia. Tuy nhiên, về mặt pháp lý, vùng lãnh thổ này vẫn là một phần của Azerbaijan, mặc dù Nagorno-Karabakh tuyên bố độc lập, nhưng yêu sách này vẫn chưa được quốc tế công nhận, bao gồm cả Armenia. Ngày 10 tháng 10, Armenia và Azerbaijan đã đồng ý ngừng bắn ở Nagorno-Karabakh. Thỏa thuận được đàm phán tại Moscow này không nói rõ thời gian ngừng bắn là bao lâu. Tuy nhiên, chỉ ít phút sau thỏa thuận ngừng bắn được ký kết, đã có báo cáo về các cuộc giao tranh vẫn tiếp tục xảy ra ở Nagorno-Karabakh, bất chấp nỗ lực trung gian hòa giải của Liên bang Nga. Mới đây nhất, đêm 11 và sáng ngày 12 tháng 10, lực lượng Armenia và Azerbaijan tiếp tục giao tranh, cáo buộc lẫn nhau vi phạm lệnh ngừng bắn. Bộ Quốc phòng Azerbaijan cho biết đã tiêu diệt một số lượng lớn lực lượng của đối phương, cũng như một xe tăng T-72 và 3 bệ phóng tên lửa đa nòng Grad, đồng thời thông báo lực lượng vũ trang Armenia đã pháo kích vào huyện Adam trên giới tuyến ở Nagorno-Karabakh. Về phía Armenia, nữ phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Susan Stepanian cho hay, quân đội Azerbaijan đã pháo kích dữ dội ở mặt trận phía nam,
đồng thời khẳng định Azerbaijan chịu tổn thất lớn về nhân lực và thiết bị quân sự, tuy nhiên không cho biết thêm chi tiết. Ngày 12 tháng 10, phát ngôn viên Điện Kremlin, Dmitry Peskov nói, họ đang theo dõi sát các diễn biến trên thực địa, đồng thời nhấn mạnh, việc hai bên tôn trọng lệnh ngừng bắn là điều cực kỳ quan trọng. Cuộc xung đột trên đã làm phức tạp thêm vấn đề về các đồng minh tương ứng của Armenia và Azerbaijan, là Liên bang Nga và Thổ Nhĩ Kỳ, khi hai quốc gia này đang cố gắng tranh giành ảnh hưởng của mình lên các quốc gia vùng Cáp. Là một quốc gia đa số theo đạo Thiên Chúa, Armenia được hỗ trợ bởi Nga và phần lớn các nước phương Tây, kể cả Hoa Kỳ. Mặt khác, Azerbaijan có mối quan hệ chặt chẽ với Thổ Nhĩ Kỳ, vì cả hai quốc gia này theo đạo Hồi, và Thổ Nhĩ Kỳ cũng kẻ thù truyền kiếp của Armenia. Căng thẳng giữa Armenia và Thổ Nhĩ Kỳ có từ thời đế chế Ottoman. Trung tâm của mối quan hệ đầy sóng gió của họ, thứ gây tranh cãi được gọi là diệt chủng Armenia. Hiện tại, không có giải pháp rõ ràng hoặc kết thúc có thể thấy trước cho cuộc xung đột giữa Armenia và Azerbaijan. Trong khi đó, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc cùng các cường quốc Pháp, Nga, Mỹ và Liên minh châu Âu cũng đã tiếng đề nghị Armenia và Azerbaijan kiềm chế và yêu cầu các bên chấm dứt ngay xung đột. Bạn có thể xem thêm các video khác của 5 phút thôi ở ngay cuối video này. Và để xem video về so sánh lực lượng quân sự của hai quốc gia này, hãy bấm vào link dưới phần mô tả. Nếu các bạn thấy hay, hãy like, share và subscribe kênh 5 phút thôi để ủng hộ nhóm nhé.